Trong quá trình mà các bạn chuyên viên di trú của chúng tôi tư vấn khách hàng thì bên cạnh những cái vấn đề về cuộc sống, về môi trường sống, về kinh tế, về cơ hội nghề nghiệp cũng như là cái quyền lực của hộ chiếu, thì các câu hỏi liên quan đến giáo dục luôn nhận được cái sự quan tâm hàng đầu của các anh chị nhà đầu tư. Chúng tôi hiểu được cái sự mong muốn và cái nhu cầu đó của anh chị. Do đó thì trong cái buổi webinar ngày hôm nay thì chúng tôi đã mời đến đây một cái vị phó giám đốc của trường Đại học Malta để chia sẻ những cái thông tin rất là hữu ích đến quý anh chị nhà đầu tư. Dạ vâng, và buổi webinar ngày hôm nay sẽ bao gồm 3 nội dung chính như sau. Đầu tiên thì em xin được phép giới thiệu đôi nét về công ty Portico Bridge. Tiếp theo thì ngài Trevor Positive sẽ giới thiệu với anh chị về đất nước, con người Malta cũng như cơ hội nghề nghiệp tại đây. Và cuối cùng phần thứ ba cũng là cái phần quan trọng nhất, đó chính là Dr. Mario sẽ giới thiệu đến các anh chị về trường Đại học Malta, một trong những trường đại học danh giá và lâu đời nhất tại châu Âu nói chung và Malta nói riêng. Và đến với buổi webinar ngày hôm nay thì chúng tôi rất vinh dự có sự góp mặt của hai vị diễn giả khách mời đặc biệt. Đầu tiên đó là ngài Trevor Positive, ông là CEO đồng thời là nhà sáng lập của công ty Portico Bridge. Và vị diễn giả đặc biệt đó chính là Dr. Mario. Dr. Mario Casa. Ông là phó giám đốc của trường Đại học Malta, một trong những trường đại học rất nổi tiếng tại Malta. Thank you, Dr. Mario, for joining us, supporting us today. Thanks for your introduction. You're very welcome. Và đôi nét về công ty Portico Bridge thì chúng tôi là công ty chuyên cung cấp các giải pháp đầu tư. Pháp định cư châu Âu hàng đầu đến từ Malta với hơn 35 năm kinh nghiệm trong ngành và 7 văn phòng đại diện trên toàn thế giới, bao gồm Malta, Bồ Đào Nha, Việt Nam, Singapore, Trung Quốc, đảo Ship và Montenegro. Và tiếp theo sau đây thì ngài Trevor sẽ giới thiệu đến quý anh chị về bản thân ngài cũng như về đất nước con người Malta. Xin mời ngài Trevor. Welcome and thank you for finding the time in your busy schedule to join us this afternoon. Và rất là cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian để mà tham dự buổi webinar chiều hôm nay. A short introduction about myself. Và một cái lời giới thiệu ngắn về bản thân tôi. I am Traffic Busutil, co-founder and CEO of Portico Bridge. Tôi là Traffic Busutil, là nhà sáng lập cũng như là nhà điều hành của công ty Portico Bridge. A bit about my career. I come from the international real estate investment and development industry. Và sơ qua về bản thân tôi thì tôi có background từ cái kinh doanh bất động sản quốc tế. Having more than 35 years building property portfolios and companies. Và 35 năm qua thì tôi đã xây dựng cái portfolio bất động sản quốc tế vô cùng là mạnh. For the past 13 years, và trong 13 năm vừa qua, I have been involved in the immigration industry. Tôi đã tham gia vào cái ngành định cư quốc tế. And I've had the pleasure to live and work in a number of countries. Và tôi đã sinh sống và đi lại ở rất nhiều đất nước toàn cầu, including Portugal, như là Bồ Đào Nha, China, Trung Quốc, and now beautiful Vietnam. Và bây giờ thì tôi ở đây tại Việt Nam. Over all these years, và qua những năm vừa rồi, I've helped hundreds of families find or seek a new life overseas. Tôi đã giúp đỡ thành công hàng trăm gia đình người Việt cũng như Trung Quốc định cư thành công nước ngoài. Now I would like to talk to you a bit about our amazing island Malta. Và bây giờ thì tôi muốn chia sẻ một chút về cái hòn đảo tuyệt vời Malta của chúng tôi. Một đất nước mà theo cái chuẩn hệ thống Anh Quốc. Where English is official language. Và nơi tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức. Country that United Nations ranks as the third safest country in the world. Một đất nước mà được Liên Hợp Quốc công nhận là đất nước an toàn thứ 3 trên thế giới. Country that the World Health Organization ranks the medical care system in Malta as the 5th best in the world. Và một đất nước mà được công nhận là cái hệ thống giáo dục đứng thứ 5 toàn cầu. Malta is a member of the European Union since 2004. Còn Malta đã là thành viên của Liên minh châu Âu. We are part of Schengen.
Và chúng tôi cũng là thành viên của Hiệp ước Schengen. Meaning anyone that has a Maltese residency card enjoys visa-free travel to 26 European countries. Và với cái đặc quyền là một thành viên Schengen thì quý nhà đầu tư nếu mà nhận được thẻ PR của Malta thì sẽ có quyền đi lại tự do trong 26 quốc gia của khối Schengen. We are members of the British Commonwealth. Và bên cạnh đó thì Malta còn là thành viên của khối thịnh vượng Trung Anh, which includes countries such as India, Canada, New Zealand, Australia. và nó bao gồm những cái đất nước lớn như là New Zealand, Úc hay là Ấn Độ. But most important of all is our currency is the euro, which is one of the reserve currencies of the world. Và cái điều quan trọng nhất đó là cái đồng tiền mà Malta đang sử dụng là đồng tiền euro, là đồng tiền rất là mạnh và là đồng tiền dự trữ quốc tế. Now a few words about our economy. Và một cái số điểm chung về cái nền kinh tế của Malta. Major international rating agencies rate the Maltese economy as A+. Thì những cái tổ chức tín dụng quốc tế đều đánh giá nền kinh tế của Malta là một nền kinh tế vững mạnh và ổn định. This makes the island a very safe, secure, robust jurisdiction to do business in. Và điều này đã làm cho nền kinh tế Malta là một cái nơi hấp dẫn ổn định để mà có thể cho quý nhà đầu tư định cư. Just a few words about our healthcare system. Và cái điểm nhấn mạnh nữa về cái hệ thống y tế của Malta. As I mentioned, the World Health Organization ranks the Maltese government healthcare system as the 5th best in the world. Như tôi đã nhấn mạnh trước đó thì Tổ chức Y tế Thế giới đã công nhận là nền y tế của Malta đứng thứ 5 toàn thế giới. Mater Dei Hospital, which is our main government hospital, is one of the largest and most modern hospitals in Europe. Và cái bệnh viện công của Malta là một trong những bệnh viện lớn và hiện đại nhất toàn châu Âu. Having state-of-the-art equipment. Và cũng có rất là nhiều cái thiết bị y tế hiện đại. But most important of all, has excellent medical care and doctors, as Dr. Mario Cassar will explain to us later about the University of Malta and the Maltese Medical School. Và sau đây ngài Mario Cassar sẽ giới thiệu thêm về cái hệ thống giáo dục cũng như y tế cho chúng ta. Just a few words about the Maltese education system. Maltese education system is based on the British system of education. Và tôi cũng muốn giới thiệu qua trước khi mà ngài Mario giới thiệu về trường đại học Malta, đó là đầu tiên thì hệ thống giáo dục của Malta là dựa trên hệ thống giáo dục chuẩn Anh Quốc. We all know is one of the best education systems in the world. Và chúng ta đều biết là giáo dục chuẩn Anh Quốc là một cái hệ thống giáo dục hàng đầu trên toàn thế giới ạ. With regards to job opportunities, Malta is very much like Singapore at Hong Kong. Và về cái cơ hội nghề nghiệp tại Malta thì Malta được coi như là Singapore của châu Á, thì Malta là Singapore của châu Âu. We have to import people, human resources to help our economy continue growing at the rate it is growing today. Và chúng tôi đã phải nhập khẩu rất nhiều lao động tay nghề cao để mà có thể tiếp tục phát triển nền kinh tế được như ngày hôm nay. In Malta, we need manpower. Ở Malta thì chúng tôi có một cái cơn khát nguồn lao động. Our business community has a problem to recruit people, so we need to import more people to come and work in Malta. Và nền kinh tế của Malta phát triển nhanh và mạnh đến nỗi là lao động bản địa không thể đủ cung cấp, và hàng năm có hàng triệu lượt lao động nhập cư để mà có thể tiếp tục phát huy nền kinh tế. This actually creates many job opportunities for different types of careers. Và cái sự phát triển nhanh chóng và vững mạnh này đã tạo nên rất nhiều cơ hội nghề nghiệp cho những cái thế hệ trẻ. Now, a few words about doing business in Malta. Và sau đây thì tôi cũng muốn giới thiệu qua một số cơ hội kinh doanh sinh lời tại Malta. Our beautiful island is a very friendly, business-friendly jurisdiction. Và nền kinh tế chính trị của Malta thì rất là thân thiện cho những cái nhà kinh doanh. With a robust legal structure. Với một cái hệ thống pháp lý rất là rõ ràng, minh bạch. Our accounting and business systems are based on the British system. Và hệ thống kế toán cũng như là kinh tế thuế của chúng tôi thì đều dựa vào hệ thống của Anh.
They're extremely similar to doing business in Singapore, as I know personally, because I do business in Singapore as well as a Maltese national. Và điều này thì cùng một hệ thống thống nhất với nền kinh tế của Singapore cũng như là khối thịnh vượng Trung Anh. And this is why we as an island have attracted some of the most successful companies in the world to operate in Malta. Và vì vậy nên nền kinh tế Malta thu hút những cái tập đoàn công nghệ lớn nhất thế giới đến để mà đóng trụ sở tại Malta. But before I pass the word on to Dr. Mario Cassar, just to close off with a few words, I think the most important thing about we, the Maltese, is we are a very friendly and hospitable nation. It is very easy to integrate in Maltese society. Và trước khi mà tôi nhường lại sân khấu cho ngài Mario thì tôi cũng muốn nhấn mạnh lại một điểm, đó là Malta là một quốc đảo kinh tế hùng mạnh, thân thiện và luôn luôn chào đón những người nhập cư cũng như là kinh doanh. Yes, thank you, Chair for Positive. And good morning, Dr. Mario Casa. So would you like to share more information about Malta University? Yes, good afternoon, everyone. Hi, this is Mario Cassar. I am Deputy Director of the Marketing and Communications Office of the University of Malta, and I'm responsible for the student recruitment at University of Malta. Vâng, và chào mọi người, thì tôi là giáo sư Mario Casa, là phó giám đốc của Đại học Malta, kèm với là trợ lý của tôi đang có mặt ngày hôm nay ạ. Yes, I have been involved in student recruitment for the last 10 years. And we practically recruit students at the University of Malta from several countries around the world, including even Vietnam. Và tôi đã phụ trách cái việc tuyển sinh của Đại học Malta trong nhiều năm vừa qua, và học sinh của chúng tôi thì đến từ khắp nơi trên thế giới, trong đó có cả sinh viên Việt Nam đang học tại Đại học Malta. Yes, Dr. Mario, I gave you the right to control the slide. Okay. Okay, we can start. Yes. You can control. Okay. And how do I do that? Just a second. Okay. I think you better control it because. Okay. All right. Yes. First of all, welcome to University of Malta. University of Malta. Just a brief introduction about University of Malta. Is situated in the central part of the island. As my colleague Mr. Teffert Bozotil has said, Malta, it's a small island, and practically I consider Malta as a big city, and university is right in the middle, in the center of the island. Và tôi muốn giới thiệu qua về cái Đại học Malta. Thì quốc đảo Malta là một quốc đảo nhỏ bé nằm giữa trung tâm của Địa Trung Hải. Thì trường Đại học Malta lại là một cái ngôi trường có vị trí đắc địa nằm ngay tại cái đảo chính của Malta. Okay, so this is an aerial shot of the university quadrangle. University is located very close to Valletta, which is the capital city of Malta, and to Sliema, which is a cosmopolitan area in Malta, where most of the foreigners that we have at university and even working here in Malta live. So it is, as I said, I mean, the point is it's very central. It's right next to a bus hub as well, and right next to the Malta National Hospital, which was also referred to in the previous presentation. Trường Đại học Malta thì nằm cạnh ngay cái khu mà người nước ngoài thường đến định cư sinh sống ở Malta, nằm cạnh cái khúc mà trung tâm của thủ đô Valletta, và cũng như là cái vị trí này thì từ đây có thể đi tỏa khắp nơi ở Valletta rất thuận tiện về giao thông. Okay, so next one, please. Why Malta? Why Malta as a destination for education? Traditionally, Malta has been a very popular destination for English. I mean, for students coming over to study English.
Và tôi muốn giới thiệu về những cái lý do tại sao mà sinh viên quốc tế rất thích đến Đại học Malta. Thì đầu tiên đó là Malta là một quốc gia phổ biến cho cái việc là du học và học tiếng Anh tại châu Âu. About 40,000. Okay, these are pre-COVID figures. Obviously, about 40,000 students come to Malta every year to study English. Và mỗi năm thì có khoảng 40.000 sinh viên quốc tế đến Malta để học tiếng Anh. In one of the 40 language schools we have in Malta. The university has its own language school as well. Và ở Malta thì hiện tại đang có 40 trường dạy ngoại ngữ tiếng Anh ở Malta và Gonzo, và trường Đại học Malta cũng có một khoa chuyên riêng để mà dạy tiếng Anh cho sinh viên quốc tế. Yes, and as well, one of the reasons that attracts students to our island is the cost of living, although this is increasing because our economy, as my colleague has said before, is growing. The cost of living compared to other countries, English speaking countries like UK, for example, it is still relatively low when you compare it. Tại vì sao mà mỗi năm 40.000 sinh viên lại lựa chọn Malta để du học tiếng Anh? Bởi vì chi phí sinh hoạt ở đây vô cùng hợp lý, đảm bảo cái chất lượng Anh Quốc mà lại tiết kiệm và hợp giá sinh hoạt. The weather is kind to us. Malta normally, in fact, I can greet you from a very sunny day. And it's still relatively warm here in Malta, and it's November. The weather is very kind to us when it so that is also another plus that attracts. Khí hậu của Malta thì vô cùng chiều lòng người và ấm áp với người Việt Nam, tại vì là khí hậu đây luôn luôn là nắng ấm và cũng như là tương tự như Sài Gòn ấy. And finally, safety. I think every parent sending their students to Malta would be concerned about the safety in that particular country. And well, we can proudly say that Malta is a very safe country. Và bên cạnh những cái việc như là chất lượng cũng như là chi phí sinh hoạt thì cái độ an toàn quốc gia là cái điều vô cùng quan trọng, và Malta đã được công nhận là một trong những quốc gia an toàn thứ 3 trên toàn thế giới ạ. And why coming to study at our university now? University of Malta is the only full-fledged university we have on the island. And trường Đại học Malta là trường đại học duy nhất mà có toàn bộ bao hàm những cái khoa ngành chuyên ngành đầy đủ mà cái nền kinh tế Malta đang cần để phát triển cho quốc gia. And all our degrees are taught in English. Và mọi khóa học của Đại học Malta thì đều được dạy bằng tiếng Anh. And all our degrees are recognized internationally. So with a degree from University of Malta, you can practically go anywhere in the world to pursue your studies because we are a fully recognized institution. Và với cái bằng cấp của Đại học Malta thì quý nhà đầu tư có thể sử dụng bằng được công nhận để làm việc khắp nơi trên toàn khối Liên minh châu Âu, tại vì là bằng ở đây được công nhận trên toàn cầu. Okay, so some history about University of Malta. University of Malta it's a long established institution. We trace our foundations in the 1592, and that is over 400 years ago. Trở lại về giới thiệu về quá trình hình thành và phát triển của trường Đại học Malta. Đây là một trường đại học lâu đời của châu Âu. So university over the years has become a state university in the 1700s, and in fact in 2019 we have celebrated 250 anniversary as a state university. Một trong những trường đại học cổ kính lâu đời nhất châu Âu mà hình thành từ thế kỷ 15 và vào thế kỷ 17 thì nó trở thành cái trường quốc học của Malta. As a campus, we have started in Valletta originally. So University of Malta started in Valletta. And then we moved to this campus in the 60s because obviously the one in Valletta, which is the capital city of Malta, was becoming small for our student population. Và trường Đại học Malta thì khởi đầu thì được đặt tại trung tâm của thủ đô Valletta, và sau đó thì đã được di rời ra để có một cái khuôn viên hiện đại và thoáng đãng hơn ngay sát cạnh thủ đô.
In the mid-90s, we have experienced a massive, a significant spike in our student population. And well, the students doubled over the 90s compared to the previous admitted students. And obviously, this has created a need for new infrastructure to cater for increasing students. Và trong những năm vừa qua thì vì những cái nhu cầu du học của sinh viên quốc tế tăng cao và lượng sinh viên ở Đại học Malta đã tăng lên gấp đôi, nên cái nhu cầu phát triển mở rộng trường đại học đã làm cho trường đầu tư những cái khuôn viên mới ở ngoại ô thành phố. We, as an institution, we have over 12,500 students, out of which more than 11% are international students. Và hiện tại thì chúng tôi đang có tầm 12.500 học sinh theo học, và trong đó thì tầm 11% là sinh viên quốc tế đến từ toàn cầu. We have also sporting facilities at our university, including a gym, including a full Olympic size pool, a national pool, and now we as well going to have accommodation center on campus. Và trường đại học thì được trang bị đầy đủ từ bể bơi chuẩn Olympic, những cái cơ sở thể thao cũng như là ký túc xá hiện đại cho sinh viên quốc tế. So as from 1st January, the student accommodation is going to be transferred from the current location, which is 3 kilometers away from campus, to a location right on campus, and that is going to be on the 1st January. So on the 1st January, we will be hosting the first students at our accommodation, which is called Campus Hub at the University of Malta. Và vào tháng 1 của năm sau thôi thì trường Đại học Malta đã khai trương để đưa vào sử dụng cái cơ sở lưu trú cho sinh viên hiện đại ngay tại khuôn viên của trường. We as a university, we also take care of the well-being of students, and in fact, we have a number of counselors. We have other several services that deal directly with students, including international office as well. So it's not like we recruit students on our campus and then we leave them on their own. There are several offices and several services that take care of the students once they are on the island. Và trong cái khuôn viên Đại học Malta thì cái cơ sở vật chất cũng như là trung tâm để mà hỗ trợ cho sinh viên quốc tế thì vô cùng đầy đủ. Thì chúng tôi tuyển sinh quốc tế và hỗ trợ từ những cái bước như là định cư, về visa, về chỗ ở, về lưu trú, mọi thứ. As a university, we also have a satellite campus in Valletta, where the original university started way back in the 1500s. It's a beautiful building which we still use for conferences and for short courses and premium courses. And we also have another campus in Gozo, which is the sister island of Malta. We also have a campus in Marsaxlok, which is a fishing village. And basically, we have a center also in CĽA in Malta as well. Và trường đại học cũng có các cái khuôn viên trường vệ tinh ở những cái hòn đảo khác nhau, thì sinh viên sẽ có cơ hội là học trao đổi ở những cái khuôn viên khác nhau và những cái địa điểm khác nhau ạ. As academic entities, as I said in the beginning, we're a full-fledged universities. We have 14 faculties that including engineering, including medicine, including dentistry, including health sciences, humanities, social sciences, you name it. We have a big business schools. So basically, we're a full-fledged university offering courses in all the mainstream and even niche areas. Vâng, và trường đại học của Malta thì bao hàm toàn diện rất là nhiều ngành nghề, có 14 khoa và nó bao gồm như là kỹ thuật, xây dựng, y tế, sức khỏe, từ nha khoa, bác sĩ, tất cả những cái ngành nghề mà đang hot và đang nổi tiếng và đang cần lao động tại châu Âu. Of particular interest to Vietnamese student is our foundation school. So students interested in joining University of Malta at undergrad level can come in through the route of the foundation school, which offers basically pathway programs to the main courses that we offer. Và sinh viên quốc tế hoặc là sinh viên Việt Nam thì thường là đang ở Đại học Malta và tham dự những cái khóa nền tảng đầu tiên trước khi mà người ta chọn được những cái chuyên ngành của mình trong trường đại học ạ.
So basically, a student coming from Vietnam, if the student attended his or her education in Vietnam, normally you follow 12 years of education. And that would mean that students coming in to follow a course at the University of Malta, they have to go through the foundation route. Nếu mà sinh viên đang hoặc là học sinh đang học tại Việt Nam thì vì cái hệ thống giáo dục của chúng ta là lên đến lớp 12 thì nó sẽ hơi lệch so với cái hệ thống giáo dục chuẩn Anh Quốc, nên là nếu mà sinh viên sang Malta để mà học chuyển tiếp thì chúng ta sẽ học thêm một vài cái khóa để mà gọi là khóa nền tảng trước khi mà mình bắt đầu chính thức trên cái hệ thống giáo dục chuẩn Anh của Malta. Yes, now I'll speak about the main subject streams that we offer as a university. So basically, if you count all the combinations that are on offer at our university, there are several hundreds of courses on offer. However, just to synthesize, for the sake of time, I would say we have 5 different streams, the ones that you are seeing on your screens, which basically are business. We have a very big business school at University of Malta, which basically is one of the biggest faculties that we have, with, I would say, over 15% of the total students at university attending at this business school. Và tôi muốn giới thiệu qua về các cái ngành học chính mà Đại học Malta đang giảng dạy. Thì đầu tiên mà hot nhất chính là ngành kinh doanh mà rất là nhiều sinh viên quốc tế cũng như là sinh viên bản địa đang theo học. Then we have also, we are very strong in medicine and health sciences. One important detail about the medical school, actually there is more than one, but is that our medical school it's recognized by the British government, in the sense that our doctors following their degree here in Malta can go and work in the UK and do their practice in the UK. Because we are on the network of the UK universities. Nổi tiếng lâu đời của Malta đó chính là y học và khoa học sức khỏe. Thì vì là cái nền giáo dục của Malta là theo chuẩn Anh Quốc được công nhận, nên rất là nhiều sinh viên y học học theo ngành bác sĩ ở Malta ra thì có thể ngay lập tức là sang Anh và làm việc để mà là học thêm bác sĩ thực hành, và bằng cấp đều được công nhận để có thể tuyển thẳng vào bệnh viện. The medicine, dentistry, and health science faculties are all situated at the hospital, which is the main national hospital, which is right next to our campus. So that is another plus, because students, during their practice, they encounter real cases and meet with real patients, basically. Và trường đại học cái ngành y của Malta thì nằm ngay sát cái bệnh viện công lớn nhất và lâu đời nổi tiếng nhất của Malta, nên sinh viên y khoa ở đây vừa được học vừa được thực hành mỗi ngày và để tăng cao trình độ. We also have a strong stream in social sciences when it comes to social well-being, psychology, sociology, and several other areas, and as well. When it comes to marketing, public policy, we also have all these courses available, both at undergrad and postgrad level. Và bên cạnh đó, như những cái ngành khoa học công nghệ, khoa học xã hội và khoa học nhân văn, đủ các cái ngành nghề đều được giảng dạy trong Đại học Malta. Science and technology, we have excelled over the past years in artificial intelligence. We have a very strong stream in artificial intelligence, and as well as technology. I mean, we have a very strong engineering faculty, offering both electrical and mechanical engineering, and also computing engineering. Về sự tiến bộ của khoa học và công nghệ, vì Malta là hòn đảo của công nghệ cũng như là tài chính, nên ở đây đầu tư rất nhiều trong cái việc là sử dụng trí tuệ nhân tạo trong giảng dạy cũng như là nghiên cứu về sự phát triển về trí tuệ nhân tạo tại Đại học Malta. And then finally, we also offer humanities, as you can imagine. Humanities, some people refer to them as lifestyle courses, where you would have the opportunity of going for a degree which does not necessarily lead you to a job, but it opens several opportunities for students for
further studies or for further specializations. Và cái ngành khoa học nhân văn thì cũng mở ra rất là nhiều con đường mới để mà học những cái chuyên ngành sau đại học tại Đại học Malta. Okay, right now we have some Vietnamese students on campus. As I said in the beginning, I mean, Vietnam, due to a number of variables, is still a market that we're exploring, and we are very interested in recruiting students from Vietnam. We have a low number of students, as you can see right now. We have just 9 students, which are basically at the business, health sciences, education, cognitive science, and tourism. And also we have a student at the humanities faculty. Và hiện tại tại Đại học Malta mỗi năm thì chúng tôi đều có du học sinh Việt Nam, và năm nay thì chúng tôi đang có 9 học sinh đang theo học tại Đại học Malta. Những cái ngành nghề mà học sinh Việt Nam học như kiểu là kinh doanh, khoa học, sức khỏe, giáo dục hay là du lịch, nhân văn gì rồi. One of the main advantage of students, non-EU students coming to study in Malta, is that during their studies, they can work up to 20 hours a week. Và cái chế độ của du học sinh tại Malta là trong cái thời gian mà học thì sinh viên cũng được tạo điều kiện để làm việc, và lên đến là 20 giờ một tuần. And when they finish their degree, they can also stay for an additional 9 months here in Malta, seeking employment or maybe doing an internship, or if they are already engaged in an employment, they can practically stay in Malta if they get the work permit following their degree. Và sinh viên Việt Nam cũng như là sinh viên quốc tế sau khi mà tốt nghiệp tại Malta thì có cơ hội ở lại tiếp tục là 9 tháng tiếp để mình có thể là thực tập hoặc là kiếm những cái công việc mới, những cái việc làm, và sau khi mà mình kiếm được một cái việc làm và được công ty bảo lãnh thì mình có quyền là ở lại sinh sống và làm việc tại Malta. During their stay in Malta, students will be assisted by our international office. We have a team of people taking care of students when it comes to residence permit, any issues with visas related to their stay, if they would like to travel. We have a team of people dedicated to help the students during their... Trường đại học chúng tôi thì dành nguyên ra một cái đội ngũ chuyên biệt ở văn phòng quốc tế để mà chăm sóc cũng như là hỗ trợ sinh viên quốc tế trong mọi nhu cầu mà sinh viên cần, từ chỗ ở, ăn uống, đi lại, những cái giấy tờ pháp lý, mọi thứ thì chúng tôi đều hỗ trợ. Okay. Now, what is required for a Vietnamese student to study in Malta? I will give the floor to Mrs. Daniela Camilleri, my colleague. But before that, I would also like to clarify one important thing. That University of Malta follows the British education system. So, as a university, the way we teach, the way our courses are structured, and even our entry requirements are inspired and influenced by the British system. I give the floor to Ms. Daniela Camilleri to explain the admissions. Và tôi cũng muốn kết luận lại là vì trường Đại học Malta theo chuẩn của giáo dục Anh Quốc, nên từ cái mô hình học, từ cái thời gian, thời khóa thì đều được công nhận bởi Anh và theo chuẩn Anh. Và bây giờ thì cô trợ lý của tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn những cái thủ tục như là những cái quy chuẩn làm sao để mà một sinh viên hoặc là học sinh đang theo học tại hệ thống của Việt Nam có thể chuyển tiếp sang học tại Đại học Malta. Yes, Mr. Yes. Hello, good afternoon. So basically, I will give you a brief explanation of what a student coming from Vietnam would be expected to present in order to join our university, and what they can do once they become our students. So normally, we would expect students to present the senior secondary school graduation diploma. Tôi muốn giới thiệu qua về những cái yêu cầu làm sao để một sinh viên Việt Nam có thể học ở Malta. Nếu mà chúng tôi học sinh đã tốt nghiệp cấp 3 rồi, họ tốt nghiệp rồi thì chúng ta sẽ cung cấp cái giấy tờ bằng cấp cho có công chứng dịch thuật gì rồi cho sang bên trường Đại học Malta. With the secondary school graduation diploma, students can apply for one of our foundation programs. Currently, we have a fully fledged international school for foundation studies, which offers a variety of foundation programs, which include courses in business, in tourism, science-based
science-based programs, medical programs, dentistry, and health sciences. Và sau khi mà mình nộp được cái bằng tốt nghiệp cấp 3 rồi thì lúc đó mình sẽ phải tham gia một cái khóa học dự bị là 1 năm gọi là khóa học nền tảng dự bị, thì mình sẽ chọn theo tùy những chuyên ngành như là khoa học xã hội hoặc là nhân văn, thì mình sẽ học 1 năm. Our foundation courses are 1 year in duration, so students would start with a 1-year foundation course. Depending then on the area that they choose to study, they can move on to join our bachelor courses. They can join Bachelor of Arts degrees, Bachelor of Science degrees in various areas, and they can even go on to join our medicine and dentistry courses. Sau khi mà mình hoàn thành cái khóa học dự bị 1 năm thì lúc đó mình sẽ chọn học chuyên ngành. Thì nếu mà những cái ngành về cử nhân khoa học thì mình có thể học những cái khóa từ 3 đến 4 năm để cho cái bằng cử nhân. Còn nếu như bằng y khoa hoặc nha khoa như là bác sĩ thì sẽ là kéo dài 5 năm. Finally, as a requirement, given that, as Dr. Kassar has already explained, our courses are all taught in English. All students that come to our university are required to prove their academic English proficiency by means of what we call the Secure English Language Test. Và bên cạnh đó thì là đầu vào của chúng tôi thì học sinh cũng phải đảm bảo được là mình phải có cái chứng chỉ tiếng Anh SLT để mà có thể ra trường. So basically that's in a nutshell what students coming at undergraduate level would need to present. Afterwards, after they complete, if students decide to complete the foundation year with us and they even complete a bachelor degree, they can also move on to postgraduate studies. But for students who decide to complete their undergraduate education in Vietnam, we also have a variety of options at postgraduate level. So they can come directly with a bachelor degree from Vietnam in order to join our master programs. Và sau khi mà học sinh đã hoàn thành cái khóa đại học của chúng tôi thì cũng có những cái lựa chọn để mà tham gia những cái khóa học sau đại học như là bằng thạc sĩ hoặc là giáo sư, cũng như là nếu mà học sinh đã tốt nghiệp đại học tại Việt Nam cũng có thể chuyển tiếp và chứng nhận cái bằng đại học ở Việt Nam để mà tiếp tục những cái khóa sau đại học tại Malta. For our master programs, definitely our requirement with them free from institution to vote about would have a better chance of entering courses which have requirements. Sorry, you got interrupted for a while, so I couldn't catch the last 1 minute you were saying about. No problem, sorry. So basically, to join our master program, students can present either just a bachelor degree from a recognized Vietnamese institution, or for courses that have extra requirements, basically they can also present a bachelor and a master's degree from Vietnam. Vâng ạ, thì cái phần mà những cái khóa học sau đại học tại Malta thì nó sẽ yêu cầu là đầu tiên là mình sẽ phải cung cấp được cái bằng đại học, bằng cử nhân đã học ở Việt Nam hoặc là một nước nào đó, cộng với những cái khóa học mà kèm thêm yêu cầu thêm những cái trình độ hơn, thì nếu mà mình có bằng cấp gì như bằng thạc sĩ, bằng cử nhân mà mình muốn học thêm nữa thì mình cứ cung cấp hết những bằng cấp mình đã có cho trường đại học ạ. Okay, thanks a lot, Daniela. Now let's talk a little bit about the academic life at the University of. So we have a very high ratio, student academic staff ratio. As you can see, we have over 1,100 academics, and a good percentage of those nowadays are also international academics.
Và tôi cũng muốn chia sẻ một chút về cái đời sống học thuật của Malta mà hầu như là những cái giáo sư, những cái vị học thuật đều quan tâm trong cái ngành này. Thì ở Malta hiện tại thì có khoảng hơn 1.100 cái học giả thuộc nhiều ngành nghề từ nhiều quốc gia khác nhau đang tham gia vào hoạt động nghiên cứu. Additional to teaching, we have in the recent years excelled in research. We were involved in several national and international projects, research projects as a university. Và những cái nhà học giả của chúng tôi thì là tham gia đóng góp rất nhiều cho những cái nghiên cứu đổi mới, tín thác phát triển ở các cái viện quốc tế về giảng dạy nghiên cứu hợp tác để phát triển cái nền kinh tế xã hội của Malta. And this research has exposed us internationally and of course attracted interest from international institutions which nowadays are partnering with University of Malta. And we have several institutions with different agreements who has interest at the University of Malta, in the University of Malta, and we're collaborating in both research, exchange visits, visiting students. So there are several ways how we can collaborate with other institutions, even why not in Vietnam. Vâng, và chúng tôi có rất là nhiều cái đối tác chiến lược cũng như hợp tác và được công nhận bởi những cái viện nghiên cứu cũng như là những cái tạp chí học thuật của trên thế giới để cùng hỗ trợ lẫn nhau để mà phát triển cái nền học thuật và đóng góp cho cái nền khoa học toàn cầu. The university, in fact, has also its own research, innovation, and development trust, which basically goes out in the industry and seek opportunities for our researchers and also seek sponsors. And obviously, these sponsors would open opportunities for academics and students to conduct research in their interested areas. Và trường Đại học Malta cũng rất là nỗ lực để mà giúp đỡ và phát triển được cái nền học thuật của các cái nhà nghiên cứu ở đây. Chúng tôi liên tục kêu gọi những cái quỹ, những ủy thác cũng như là tài trợ cho những cái chiến lược nghiên cứu khoa học của rất nhiều học giả quốc tế tại Đại học Malta. University of Malta in the recent years has climbed up the ladder, and nowadays we are proud to announce that we are amongst the top 4% universities in the world. Vâng, và Đại học Malta với cái nền lịch sử lâu đời từ thế kỷ 15 và cái sự chất lượng từ chuẩn Anh Quốc thì chúng tôi đã tăng cái hạng liên tục trong cái hệ thống giáo dục trên thế giới. Yes, and obviously this is putting us on the radar, and this is the reason why nowadays we are attracting several students to Malta. In fact, if you look at the statistics, we have experienced a significant increase year after year of both applications and students, which is constantly increasing year after year at the University of Malta. Vâng, và vì cái sự công nhận trên thế giới về cái chất lượng giáo dục tăng trưởng hàng năm của Đại học Malta thì cái lượng đơn xin đầu vào nộp vào Đại học Malta thì luôn luôn tăng theo hàng năm, và chúng tôi đang nằm trong top 4% của những cái cơ sở giáo dục top đầu trên toàn cầu. And finally, I would like also my last slide to explain to you based on past experience how we have observed that especially Asian students coming to Malta prefer to take a similar route to the one I'm presenting here. So they come to Malta to study English, as I said in the beginning, and this is why I said this in the beginning, and now I'm using it for my conclusion, is that Malta, it's a very attractive destination for English learning. Và tôi cũng muốn chia sẻ thêm cái lý do vì sao mà mỗi năm có hàng nghìn cái lượt sinh viên quốc tế là ồ ạt đổ về Malta để học tiếng Anh, vì đây là một cái nơi rất là hấp dẫn về chính sách cho học sinh du học tiếng Anh ở đây. They can come to Malta, students, study for a period of 6 to 9 months at one of our English schools here in Malta. It could be even the University of Malta English School, why not, which is also situated now on campus. Và cái khóa học tiếng Anh của Malta thì kéo dài có những cái lựa chọn như là 6 tháng, 9 tháng hoặc là đến 12 tháng.
And then following that, if they are in the possession of the requirements, as my colleague, Mrs. Camilleri explained, they can proceed to University of Malta. One important, very latest, this is a latest development. Now university also is offering its own English achievement test. So students who prefer not to sit for IELTS, we can offer them an exam ourselves, which would be for the sake of our entry requirements, equivalent to IELTS. Vâng, và bên cạnh đó thì sau khi mà học tập ở Malta thì sinh viên cũng có quyền là có thể là làm việc bán thời gian, và trường đại học và cũng như là có thể tiếp tục theo học những cái khóa như là học đại học hoặc là học sau đại học tại Malta. Trường đại học của chúng tôi cũng có luôn những cái khóa thi để mà cấp chứng chỉ tiếng Anh, để công nhận cái trình độ tiếng Anh cho sinh viên để mà làm chuẩn đầu vào. And then, obviously, as we said during our presentation, students, they can work part-time in Malta during their study, and they can stay up to 6 months after their graduation. In the beginning, I said 9 months. The difference is because 6 months is from the date of graduation. The university finishes on mid-June, more or less. And so from mid-June to November, there are approximately 3 months. November is the graduation. Following the graduation, they can stay for a further 6 months. So technically, following their completion of studies, students can stay in Malta for 9 months seeking employment. And what we can say, and this also ties up with what Mr. Buzotti was saying as well, is that Malta, it's technically under unemployed. We require the resources of other countries, human resource coming over, importing human resource to Malta. We depend on that. Muốn nhấn mạnh lại cái khoảng thời gian mà sau khi mà sinh viên tốt nghiệp Malta rồi, đây là cái khoảng thời gian quan trọng nhất. Thì lúc đó thì sau khi tốt nghiệp là tầm cuối tháng 6 là mọi khóa học khóa thi của mình là xong, thì đến tầm cuối tháng 9 mỗi năm thì là cái khóa học sẽ chính thức là kết thúc, và sau đó mình sẽ được quyền ở lại Malta thêm 6 tháng nữa. Thì cộng từ tháng 6 đến tháng 9 là 3 tháng, là tổng là mình ở lại Malta thêm 9 tháng sau khi mà sinh viên đã hoàn thành trong kỳ thi, để mình có thể tìm việc, apply công việc, và lúc đó thì nhà tuyển dụng sẽ đứng ra bảo lãnh để mà sinh viên quốc tế có thể tiếp tục sinh sống và làm việc hợp pháp tại Malta, mở ra những cái cơ hội mới, những cái chân trời mới ở châu Âu. Basically, that is all from our side. We have here the contact details if you would be interested in learning more information about our institution, or if you have a specific interest in a particular course, we would be more than happy to assist you. I would recommend that you visit our website, and that there is all the information about our courses and about the process of the admissions process. Và tôi vừa mới hoàn thành cái buổi giới thiệu về trường Đại học Malta. Ở đây tôi có để lại thông tin của trường cũng như là Facebook và website. Thì nếu mà quý nhà đầu tư có những cái câu hỏi thắc mắc cho cái việc giáo dục của con cái thì có thể truy cập tìm hiểu thêm, hoặc là có thể liên hệ với Portico để chúng tôi kết nối và tư vấn ạ. Yes, and one final thing, the online application, we receive applications online, would be open again for next year in the coming weeks. Hopefully by mid December, in a month's time, we will have the online application available for entry of October 2022 entry. Vâng, và cái trường Đại học Malta thì đang tiếp tục tuyển sinh trong cái khóa kỳ mới sắp tới vài tháng gần đây. Thank you very much. I don't know whether you have any questions. Teacher. Dạ rồi, và câu hỏi đầu
Dạ vâng, và trước khi đi đến phần Q&A thì phía đối tác uy tín của chúng tôi là ngân hàng MB có một chút thông tin muốn chia sẻ đến quý anh chị ạ. Thân chào tất cả các anh chị tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Em là Quỳnh Như, hiện tại là giám đốc dịch vụ của MB Bank chi nhánh Hàm Nghi. Thì MB là một trong những ngân hàng đang thuộc top đầu của thị trường chuyển tiền quốc tế tại Việt Nam. Và riêng chi nhánh Hàm Nghi đang là một trong những chi nhánh xuất sắc trong những hoạt động tại hệ thống của MB. Thì rất là hân hạnh ngày hôm nay góc độ của MB đã liên kết với lại công ty Portico Bridge để có cơ hội được chia sẻ với các anh chị về cái chương trình chuyển tiền quốc tế tại MB Bank. Thì khi các anh chị đã hoàn tất những cái thủ tục tư vấn định cư và mình cần chuyển cái dòng tiền của mình từ Việt Nam để mình đầu tư sang cái nước ngoài, thì MB sẽ hướng dẫn chi tiết các cách thức mình thực hiện, và cách hướng dẫn này có thể hướng dẫn chi tiết tại nhà. Còn nếu trong trường hợp anh chị đang ở ngoài khu vực Hồ Chí Minh thì MB có thể liên kết trực tiếp với các MB tại chi nhánh tỉnh hoặc các thành phố khác để hỗ trợ các anh chị. Khi mà anh chị chuyển tiền quốc tế thì mình sẽ quan tâm tới cái vấn đề đó là tỷ giá và phí chuyển tiền. Thì hiện tại đối với phí chuyển tiền thì MB đang giảm từ 30% tới 50% phí chuyển tiền. Đặc biệt có những trường hợp mình sẽ được giảm giá đến 70% phí chuyển tiền. Và phí chuyển tiền hiện tại rất cạnh tranh trên thị trường là chỉ có 0,2% số tiền mình cần chuyển thôi. Và sau khi mà anh chị chuyển tiền tại MB rồi thì mình sẽ được định danh lên khách hàng priority tại MB với những chính sách phục vụ ưu tiên, và mình được tặng một cái tài khoản số đẹp có thể là trị giá từ 25 triệu tới 300 triệu. Và sau này mình sẽ được cấp một cái thẻ visa priority. Cái thẻ này là anh chị sẽ được miễn phí check-in các phòng chờ ở quốc nội, cũng như là khi mình đi thanh toán ở nước ngoài thì mình sẽ được giảm các phí chuyển đổi về ngoại tệ. Cơ bản đây là những chính sách và quyền lợi của khách hàng khi thực hiện chuyển tiền quốc tế tại MB. Thì sau này khi mà anh chị cần chứng minh về những cái dòng tiền của mình, về thủ tục để chuyển tiền qua nước ngoài, thì góc độ của MB Bank sẽ hướng dẫn các anh chị chi tiết về cách thức, về cách chứng minh dòng tiền. Thì Như sẽ để lại cái số điện thoại của mình qua bên Zoom chat để các anh chị có thể liên hệ trong trường hợp cần. Cảm ơn công ty Portico Bridge, cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Chúc các anh chị sức khỏe, thành công và lựa chọn được hình thức đầu tư định cư phù hợp cho mình và gia đình tại Portico Bridge. Cảm ơn các anh chị. Xin cảm ơn Miss Như và ngân hàng phía đối tác MB. Em xin phép được trở lại phần câu hỏi ạ. Ở đây thì em đã nhận được rất nhiều các câu hỏi từ quý anh chị nhà đầu tư. Câu hỏi đầu tiên là nếu như gia đình tôi có PR thì có được học miễn phí ở Malta không? So the first question is that if we get the Malta PR, so can our children study for free in Malta? Essentially, if you get the PR of Malta and you work in Malta, then you will qualify for free education up to the age of 16. Và nếu như mà quý nhà đầu tư là đương đơn có sinh sống làm việc tại Malta thì con cái của mình sẽ được hưởng quyền lợi là học miễn phí tại trường công của Malta cho đến khi đủ 16 tuổi. If you get your PR but you do not work in Malta, you can still send your children to government schools in Malta, but you would have to pay a small amount per year. Và nếu như quý nhà đầu tư mà không sang Malta nhưng mà mình chỉ là gửi con cái sang Malta học thôi, thì lúc đó mình sẽ đóng góp một cái khoản phí nhỏ tượng trưng gọi là mình hỗ trợ cho trường học. This amount will be approximately 700 euro for one scholastic year. Thì cái số tiền này sẽ khoảng là tầm 700 euro cho mỗi một năm học. Và câu hỏi thứ hai là nếu như sinh viên Việt Nam đang học tại trường đang học khoa y tại trường đại học Malta thì họ có thể tiếp tục học ngành y tại bệnh viện UK hay không? So if the student is studying medical in Malta University, can they transfer their study later on to one of the UK university for medical study? Yes, as I said, I mean, we are fully recognized institution, and obviously our study units, our program of studies are recognized. However, much depends on the university.
In these cases, universities, they take these cases on a case-by-case basis, depending on the student, depending on the marks obtained. If the student is struggling here in Malta, probably the student would be struggling in UK. If the student is excelling in Malta, the students would be excelling in UK. So these are all issues and factors that are taken into consideration. Dạ vâng, thì ngài phó giám đốc của Đại học Malta trả lời rằng là giáo dục của Malta là theo chuẩn Anh Quốc, nên là nếu học sinh mà đang học tại trường đại học ở Malta, giả sử như mình đang học y, học bác sĩ ở Malta, thì cái hệ thống giáo dục này là chung với hệ thống giáo dục của Anh, thì theo nguyên lý nó có toàn quyền để mình có thể học chuyển tiếp. Nhưng mà đây cũng dựa trên từng trường đại học, vì mỗi trường đại học có những chính sách riêng để mà chuyển tiếp từng khóa học. Nếu mà mình đang học năm 1, năm 2 mình hoàn thành những cái khóa này rồi, bây giờ mình muốn sang Anh mình học tiếp thì mình sẽ phải cung cấp được cái bằng chứng là mình đã hoàn thành những khóa học nào để mà hai trường đại học đối chiếu so sánh cái ngành học và những cái môn học với nhau, để sau đó thì họ có kế hoạch chuyển tiếp cho từng sinh viên một ạ. Maybe a supplementary question, Dr. C<silence>A. If a Vietnamese student graduates from the Maltese medical school, would then they be able to continue their studies in the United Kingdom? Yes, of course. So let me explain this in more detail. So, as I said in the beginning, the university, the Maltese government and the British government, they have an agreement, okay? And based on this agreement, students who finish University of Malta are considered as students that they finished a degree, that they completed a degree in the UK. And that would mean that for the warrant, because a doctor has to work for 2 years to obtain the warrant, they can either work in Malta and stay in Malta, or they can go to UK and specialize and go and complete their practical part in the UK. So as you know, most of our doctors, the local doctors, they tend to go and specialize, and most of them, I would say, there was a time where Malta actually had a problem. They went to UK and they stayed there because they were so well trained that British hospitals, they wanted our doctors to work at their hospitals. So the answer is yes, definitely. Và phó giám đốc của Đại học Malta. Ngài phó giám đốc của Đại học Malta có chia sẻ là giữa Malta và UK ở Anh thì đã có cái hiệp ước để mà công nhận cái hệ thống giáo dục của Malta, nên sinh viên Việt Nam nếu như đã học xong cái bằng y của Malta thì hoàn toàn có quyền là làm việc hợp pháp ở Anh trong tất cả các bệnh viện mà không cần phải tham gia thêm một cái khóa huấn luyện đào tạo thêm nào nữa. Và khi mà sinh viên trường y học xong 5 năm đầu tiên thì còn có những cái năm học thực hành, thì người ta có thể lựa chọn là sang Anh để mà thực hành ở những bệnh viện của Anh. Và ở trường đại học của chúng tôi thì có rất là nhiều sinh viên y sau khi mà tốt nghiệp ở Malta sang Anh để mà học cái khóa bác sĩ nội trú, và sau đó thì được nhận lại luôn ở những bệnh viện, vì chất lượng giáo dục ở y của Malta quá tốt, nên là hầu như bác sĩ có tương lai rất là tốt ở những cái nước trong khối châu Âu. Rồi, và câu hỏi tiếp theo là các trường công của Malta thì dạy bằng tiếng Anh hay là tiếng Malta? Yes, so what about Malta public school? Is it taught by English or by Maltese? The university or the public schools? The school first and then the university, if we can answer both. Yes, the university, the language of instruction is entirely in English. In Malta, public schools, where in cases where there are foreigners in class, the teaching is in English. However, the locals are also taught Maltese, and obviously Maltese is taught in the Maltese language. But students in that case, they would have an option not to attend Maltese or to do something else while the other students are attending Maltese lectures. Vâng ạ. Thì đầu tiên thì mình sẽ chia ra khúc đầu tiên là học dưới đại học, là học những cái khóa như tiểu học hoặc là trung học, những cái trường công của Malta thì sẽ dạy bằng tiếng Anh là chuẩn tiếng Anh. Bên cạnh đó thì sẽ có những cái
giờ học tiếng Malta mà sinh viên quốc tế sẽ có quyền lựa chọn là mình có muốn tham gia cái lớp học Malta này không, hay là mình sẽ tham gia những cái hoạt động ngoại khóa khác, thì đó là tùy quyền lựa chọn của sinh viên. Nhưng mà cái thời gian chính và chủ yếu cũng như là bằng cấp thì đều được dạy và cấp bằng tiếng Anh. Còn ở trường thì cái ngôn ngữ chính của mình sẽ là tiếng Anh ở trong trường đại học rồi ạ. Câu hỏi tiếp theo đó chính là con trai lớn của tôi 17 tuổi, bé đang học tại Canada và bé đang đăng ký học y tại Canada. Vậy thì khi tôi tham gia chương trình, bé có thể chuyển tiếp sang Malta học y hay không? Sorry, this is a long question. So yes, the first is that my older son is 17 years old and is studying in Canada, and she has registered to study medical in Canada. So if I join the Malta immigration program, can they transfer the study to Malta to study medical in Malta? Yes, I mean, but obviously we have to have a look at the transcript of studies. As I said, these are cases that we have to look into them individually. There is no one size fits all, because much depends on the institution, on the mix of subjects that they have. So there are several things that we have to take into consideration. But conceptually, it is possible, yes. Thì cái trường hợp của chị mà có bé 17 tuổi ở Canada và đang đăng ký học y ở Canada, thì ngài phó hiệu trưởng Đại học Malta trả lời là cái điều này là hoàn toàn có thể để có thể chuyển tiếp. Tuy nhiên là chúng tôi cũng muốn là có thể được nhìn lại cái hồ sơ cũng như học bạ của bé, tại vì là sẽ có những môn học nhiều khi nó sẽ lệch nhau, thì trường đại học sẽ là nhìn qua về cái hồ sơ và sau đó sẽ trả lời cụ thể là mình có thể chuyển tiếp những môn học nào và còn số môn học nào mà mình có thể cần phải học dự bị bổ sung hay không, thì lúc đó nhìn vào bộ hồ sơ chúng ta sẽ có câu trả lời rõ nhất. Và tiếp tục cho câu hỏi đó luôn là chi phí học đại học ngành y của Malta như thế nào khi có PR? So also the same client is caring about what is the tuition fee on the total cost to study medical in the University of Malta if I hold the Malta permanent resident card. Yes, so if students enter through the foundation route, okay, the cost for the foundation is 16,000 euros. That is the first year. Then the actual program starts, which is 5 years long, and the fee is 26,000 euros per year. What happens if she holds a PR card? Is there any discount for the people? And come again, I didn't if the investor permanent residency of Malta. No, unfortunately, university would only consider because for the locals, there is no fee, but to qualify for as a local, basically you require citizenship. You have to have a Maltese passport. As a university, we have to charge the fee. However, I know of people, of foreigners living in Malta who send their students to university, and they are actually working and paying the national insurance in Malta. They can go to the ministry and apply for a concession, but that is something that you have to do separately from University of Malta. And if the ministry says, well, these people, they are paying national insurance in Malta and you cannot charge them a fee, in that case, we give the concession also to those students. So I just want to confirm the number, like for 5 years, so it would be around 16,000 euro per year. No, 16,000 is for foundation. Yes. 26,000 per year for the medical. Dạ vâng ạ, thì cái câu hỏi về chi phí đại học ngành y của Malta thì đầu tiên là cái khóa học dự bị, nếu như mà con mình chưa hoàn thành cái khóa dự bị đại học thì sẽ là 16.000 euro cho cái năm học dự bị, và sau đó thì những cái năm học chính thì sẽ là tầm vào 26.000 euro. Nhưng mà đây là giá áp dụng cho sinh viên quốc tế, còn nếu như khách hàng đã có thẻ PR rồi thì lúc đó mình có thể là nộp hồ sơ lên Bộ Giáo dục của Malta để mà xin giảm học phí. Và thì cái khoản nó sẽ là từ 30 đến 50% theo nhiều cái ca mà Portico đã hướng dẫn và đã có kinh nghiệm.
I knew, or once we had discussed this time back that the foundation course, it was also possible to do it online. Yes, yes. That is a possibility. The foundation now, and this is one of the positive aspects of COVID, we have learned that this is possible to also offer it online. And as from now onwards, our foundation programs are going to be offered both online and physical. So it's a hybrid system, basically. But yes, it is a possibility. Students, they can follow our foundation, medical foundation, from the comfort of their home in Ho Chi Minh or Hanoi or whatever they are in Vietnam. Vâng, và ngài phó giám đốc cũng chia sẻ là vì là trong cái thời điểm dịch Covid thì mọi trường đại học đã đều chuyển qua mô hình giảng dạy online, và từ đó thì cái khóa học dự bị đại học thì cũng có thể là sinh viên có thể theo học cái khóa này online từ khắp nơi trên toàn cầu. Sinh viên có thể ở Việt Nam hoặc là ở Canada như con chị và tiếp tục cái khóa học dự bị online ạ. Câu hỏi tiếp theo ở đây của anh khách hàng là những lỗi gì thường gặp khi chính phủ duyệt hồ sơ? So the client is considering what is common mistake when the government approves the case for Malta MPRP. The most important thing when you are submitting an application for MPRP is that you declare all your assets, all your companies, everything. So once you declare everything, you should have no problems with regards to your application. If you leave information out, which is public information, obviously then that is a case for refusal. Những cái lỗi thường gặp khi mà chính phủ duyệt hồ sơ mà mình bị từ chối thường sẽ là vì là khách hàng không có cung cấp đủ những cái thông tin mà chính xác mà chính phủ đã yêu cầu. Tại vì khi mà chúng tôi làm một bộ hồ sơ thì sẽ có những cái câu hỏi liệt kê ra đầy đủ. Thì nếu mà mình trả lời đúng và đầy đủ và kê khai tất cả mọi thông tin không giấu giếm thì sẽ không có lý do gì mà chúng ta bị từ chối hồ sơ cả. Những cái lỗi này thường là những cái lỗi chủ quan khi mình có thể sai sót trong những cái lúc mà mình cung cấp thông tin thôi ạ. So I will give you a practical example. Và tôi cũng muốn đưa ra một cái ví dụ thực tế mà tôi đã gặp. Yesterday I was talking with a client. He has a company which is not doing well during COVID. He told me, should I declare it? Yes or no? I told him, you definitely have to declare it because it does not affect if the company is making profit or loss. The most important thing is you declare your assets. Và tôi lấy một cái ví dụ ngày hôm qua khi mà tôi ngồi tư vấn với một khách hàng định cư Malta thì khách có thắc mắc là tôi đang là chủ sở hữu một doanh nghiệp nhưng mà nó đang làm ăn thua lỗ trong cái thời dịch Covid này, thì tôi có nên kê khai và khai báo rằng tôi đang sở hữu cái doanh nghiệp đó không? Nó có làm ảnh hưởng đến cái bộ hồ sơ của tôi không? Thì theo cái thì câu trả lời của cái chuyên gia cư trú mà tôi muốn khuyên đó là nó không ảnh hưởng gì khi mà doanh nghiệp của mình đang làm ăn thua lỗ hay đang lời, mà cái điều quan trọng nhất là mình phải khai báo những cái thông tin trung thực cho đến chính phủ Malta để tạo niềm tin, thì lúc đó bộ hồ sơ của mình sẽ đẹp đẽ và gia đình sẽ được chấp thuận thôi ạ. What I suggest to this particular client is to set an appointment with us. We have a very strong legal and compliance department, and we'll be able to go through the case with him and tell him exactly, in our opinion, he would qualify or he will get a refuse. Vâng, và tôi cũng luôn khuyên những khách hàng mà đang băn khoăn về cái hồ sơ định cư thì đừng có ngần ngại là hãy ngồi lại với chúng tôi. Portico Bridge có một cái đội ngũ tư vấn di trú và thẩm định hồ sơ uy tín và hoàn toàn miễn phí. Chúng tôi sẽ xem xét hồ sơ và kỹ lưỡng từng cái ca của quý vị để mà đưa ra được những cái quyết định là bộ hồ sơ này có 100% an toàn hay không và có được chấp thuận hay không trước khi mà chúng tôi chuẩn bị nộp hồ sơ. Vâng, và do thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc, do đó là nếu như quý anh chị nhà đầu tư mình còn bất kỳ thắc mắc gì liên quan đến chương trình thì anh chị cứ vui lòng liên hệ ngay với các bạn chuyên viên di trú của chúng tôi của Portico Bridge để được giải đáp ạ. Thank you, Dr. Mario, for your time today to support us. Thank you, Mario. You're more than welcome. Grazie a Mario. Và quý anh chị nhà đầu tư, hiện tại thì tại Portico Bridge chúng tôi đang có một cái gói hỗ trợ đặc biệt là We Do Care. Gói này là sẽ hỗ trợ chỉ dành cho những quý anh chị khách hàng mình đã tham dự cái buổi webinar ngày hôm nay.
Do đó là hãy liên hệ ngay với các bạn chuyên viên ghi chú của Portico Bridge để nhận được gói hỗ trợ này anh chị nhé. Một lần nữa em xin phép thay mặt công ty gửi lời cảm ơn đến tất cả anh chị mình đã dành thời gian để tham dự webinar ngày hôm nay. Xin chào và mong được gặp lại anh chị sớm nhất tại văn phòng công ty chúng tôi tại tòa nhà Vitesco quận Nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.